Kỳ bí cột đá khổng lồ gần 1.000 năm tại Bắc Ninh, linh thiêng đến mức lính Pháp không dám phá bỏ. Chùa Dạm vốn là ngôi chùa cổ hàng nghìn năm tuổi tại Bắc Ninh. Trước đây, ngôi chùa có hàng trăm gian làm bằng gỗ lim nhưng trải qua các cuộc chiến tranh đã bị đốt sạch. Quân dân Pháp khi kéo đến phá chùa Dạm đã cho người đập phá cả phần mái che của cột đá tại chùa này nhưng tuyệt nhiên không dám hủy hoại cột đá khổng lồ vì sợ bị trừng phạt, của trách. Chưa hết nhiều người cho rằng cột đá cao đến 5 mét, nặng khoảng hơn 50 tấn tại chùa Dạm là vật trấn yểm của Cao Biền trên đỉnh núi Dạm. Người dân địa phương tin rằng, vùng đất Nam Sơn quanh núi Dạm vốn là đất Phát Vương, lại có địa thế đẹp tựa rồng cuộn hổ ngồi. Cao Biền vì sợ nước Nam sẽ sinh nhân kiệt nên sai người dùng cột đá ấy trấn yểm triệt tiêu huyệt khí. Xung quanh cột đá có niên đại gần 1.000 năm trải qua thời gian. Vẫn hiên ngang, sừng sững ẩn chứa vô số điều bí ẩn chưa thể giải mã. Hãy cùng chuyện lạ đó đây tìm hiểu cụ thể trong video này. Theo tài liệu lịch sử, chùa Dạm còn có tên khác là Cảnh Long Đồng Khánh hay Đại Lãm Tự, từng là trung tâm Phật giáo lớn, đại danh Lam Thắng Cảnh thời nhà Lý từ năm 1009 đến năm 1225, được đích thân Hoàng Thái Hậu Ý Lan chọn đất và cho xây dựng từ năm 1086, hoàn thành vào năm 1094. Ngôi chùa này nằm trên sườn núi Đại Lãm, còn gọi là núi Dạm, nhìn về phía sông Đuống, nay thuộc xã Nam Sơn, thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh. Chùa Dạm được biết đến như một đại danh lam thời Lý, một ngôi chùa có 99 gian bề thế với tổng diện tích khoảng 8.400 m². Ban đầu, chùa có 12 tòa nhà, sau đó được tôn tạo lại với quy mô rất lớn lên tới hơn 100 gian. Qua nhiều biến cố thời gian, kiến trúc cổ xưa của chùa Dạm đã không còn nguyên vẹn, nhưng những vết tích còn lại vẫn đủ để gợi nhắc về vẻ đẹp hoành tráng của ngôi đại từ cổ. Trong đó, nguyên vẹn nhất phải kể đến cây cột đá ngàn năm sừng sững nằm ở ngoài khuôn viên chùa Dạm. Điểm nhấn độc đáo nhất trên trụ đá là đôi rồng thời Lý tuyệt đẹp được chạm nổi, đầu rồng uy nghi với mào lửa vươn cao chầu ngọc. Thân rồng uyển chuyển uốn khúc hình chữ S quấn quanh cột, hai đuôi ngoắc vào nhau. Đôi rồng với vuốt 5 móng sắc nhọn, bờm thành búi, thân giống rắn quấn chặt cột đá, đuôi ngoắc vào nhau, miệng ngậm ngọc, đầu vươn cao tạo thành cặp lưỡng long chầu nguyệt. Phía trên cột đá có tổng 6 lỗ hình chữ nhật và một số lỗ nhỏ không xác định. Chính những lỗ hình chữ nhật này đã khiến các nhà khoa học tin rằng đó là các dầm chịu lực để xây dựng chùa một cột. Ngay cả những chi tiết nhỏ nhất như vảy rồng, chân rồng với móng sắc nhọn cũng được người xưa chạm khắc rất chi tiết, tỉ mỉ. Theo thời gian, đến nay cỏ dại mọc tùm, bao phủ kín gần hết cột đá. Trên cột đá có nhiều nét chạm trổ tinh xảo. Có nhiều ý kiến khác nhau về ý nghĩa của cột đá chùa Dạm. Có nhà nghiên cứu cho rằng, những cột đá này là biểu tượng sinh thực khí Linga và Johnny đã được Việt hóa, mang mơ ước mưa thuận gió hòa, đời sống ấm no thịnh trị. Có ý kiến cho rằng cột đá mang dáng dấp của cột chùa một cột. Cột đá được đặt trên một khu đất rộng ngoài khuôn viên nhà chùa, một mặt tựa lưng vào núi Đại Lãm, một mặt hướng về phía đông bao quát được cả một khoảng không rộng lớn. Cột cao khoảng 5 mét, phía dưới có hình trụ tròn chạm nối đôi rồng uốn lượn, đầu vươn cao trầu về viên ngọc tỏa sáng, thân quấn quanh cột, đuôi ngoắc vào nhau. Điều đặc biệt là đôi rồng này được khắc tạc nổi bật giữa các hoa văn phụ hình hoa dây móc được chạm trổ một cách tinh xảo. Có lẽ vì thế mà khi chiêm ngưỡng công trình điêu khắc này, không ít người đã cảm nhận được sự kỳ bí và linh thiêng của nó. Lãm Sơn tự mang trong mình chất hoành tráng và sự bí ẩn đến lạ lùng. Có rất nhiều giả thuyết được các nhà khảo cổ học, nhà nghiên cứu đưa ra khi tìm hiểu về cây cột đá này. Có giả thuyết cho rằng, cột đá chùa Dạm là một cột cờ, cũng có giả thuyết cho đó là cột đỡ của ngôi chùa một cột xưa kia. Cũng có nhiều giả thuyết khác lại đồng tình với quan điểm cho rằng cột đá chùa Dạm là chiếc linga, biểu tượng của dương vật. Đây là một biểu tượng trong tín ngưỡng phồn thực dân gian có nguồn gốc từ văn hóa Champa. Những tranh luận, giả thuyết sẽ vẫn còn được tiếp tục và cần một lời giải đáp thực sự cho câu chuyện về cột đá chùa Dạm. Theo tư liệu còn sót lại, chùa Dạm vốn là ngôi chùa cổ hàng nghìn năm tuổi. Trước đây, ngôi chùa có hàng trăm gian làm bằng gỗ lim nhưng trải qua các cuộc chiến tranh đã bị đốt sạch. Quân thực dân Pháp thậm chí còn đánh phá cả
phần mái che của cột đá nhưng không dám phá cột đá ấy đi. Câu chuyện cứ thế chìm vào quên lãng. Chùa Dạm sau bao nhiêu năm cũng trở thành phế tích sau lớp đất đá. Mãi đến năm 2012, Viện Khảo cổ mới tiến hành khảo sát và thực hiện khai quật cho đến ngày nay. Nhiều hiện vật quý và kỳ lạ dần được bóc tách sau những lớp đất sâu của chùa Dạm. Nhưng có thể nói, cột đá khổng lồ vẫn là tâm điểm chú ý và bàn luận với nhiều giả thuyết và khó lý giải nhất. Một trong những giả thuyết ấy cho rằng, đây là cột đá trấn yểm của Cao Biền. Người dân địa phương tin rằng, vùng đất Nam Sơn quanh núi Dạm vốn là đất Phát Vương, lại có địa thế đẹp tựa rồng cuộn hổ ngồi. Cao Biền vì sợ nước Nam sẽ sinh nhân kiệt nên sai người dùng cột đá ấy trấn yểm triệt tiêu huyệt khí. Tuy nhiên, số đông các nhà khoa học bác bỏ giả thuyết ấy và cho rằng cột đá là một công trình kiến trúc chứ không liên quan đến việc trấn yểm của người Tàu. Bởi cột đá gần giống với trụ đỡ của một kiến trúc nào đó mà chúng ta có thể liên hệ với chùa Một Cột. Bởi vua Lý Thánh Tông đã xây chùa Một Cột sau giấc mơ hoa sen, và người con của ông là vua Lý Nhân Tông cũng có thể dựng một ngôi chùa theo phiên bản trên núi Dạm. Đến đây câu hỏi đặt ra là ngôi chùa phiên bản ấy đâu? Một cột đá không thể chứng minh là cột trụ của ngôi chùa mà vua Lý Nhân Tông muốn xây dựng. Trong khi đó, giả thuyết tiếp theo được đưa ra về cột đá khổng lồ này là một cái linga theo văn hóa Champa. Nhìn hình dáng bề ngoài thì cột đá này khá giống biểu tượng linga mà các đền phía Nam hay tôn thờ. Nhưng giả thuyết này cũng bị bác bỏ vì những hình rồng phượng và các lỗ vuông có trên cột đá chứng minh cột đá không phải là linga. Ai làm ra cột đá khổng lồ trên chùa Dạm? Những câu hỏi xoay quanh việc cột đá. Do ai làm và làm thế nào để người xưa có thể đưa một vật khổng lồ lên đỉnh núi Dạm? Theo ước lượng bằng mắt thường, cột đá nặng trên 50 tấn. Khối hộp vuông phía dưới cột có tiết diện 1,4 m và 1,6 m. Phần tròn phá trên thu nhỏ hơn một chút và có đường kính gần 1,3 m. Chất liệu cột trụ đỡ được làm từ chất liệu đá sa thạch, một loại vật liệu chỉ phổ biến trong điêu khắc Chăm. Điểm gây chú ý nhất là phần tròn và cũng là của toàn bộ cột đá này chính là tác phẩm điêu khắc rồng đá theo phong cách thời Lý. Thời Trần, Lê sau này điêu khắc rồng mang tính cách điệu cao hơn nhưng thời Lý hình rồng rất chi tiết, tỉ mỉ. Đôi rồng với vuốt 5 móng sắc nhọn, bờm thành búi, thân giống rắn quấn chặt cột đá, đuôi ngoắc vào nhau, miệng ngậm ngọc, đầu vươn cao tạo thành cặp lưỡng long chầu nguyệt. Phía trên cột đá có tổng 6 lỗ hình chữ nhật và một số lỗ nhỏ không xác định. Chính những lỗ hình chữ nhật này đã khiến các nhà khoa học tin rằng đó là các dầm chịu lực để xây dựng chùa Một Cột. Một câu hỏi chưa thể lý giải là hàng ngàn năm trước với công cụ thô sơ thì làm cách nào để người ta đưa cột đá nặng 50 tấn lên tới đỉnh núi Dạm. Nhiều ý kiến của chuyên gia cho rằng xem hoa văn họa tiết thì cũng đủ biết cột đá này không phải do thợ miền Bắc làm mà do các tù nhân người Chiêm Thành làm ra. Loại đá làm cột này không có trong vùng Bắc Ninh mà phổ biến ở vùng Hải Dương và Quảng Ninh. Người xưa đã vận chuyển cột đá theo đường sông Hồng, rồi đào ngòi con tên đến tận chân núi để kéo khối đá lên. Sau đó, họ mở một con đường dẫn lên núi mà độ dốc ở mức tối thiểu. Những khúc gỗ làm dầm chịu lực phải là loại gỗ lim hoặc cứng tương đương và số người thực hiện vận chuyển khối đá này phải lên đến cả 1000 người cùng voi kéo. Cột đá khổng lồ dù sao vẫn là một bảo vật vô giá mà hàng nghìn năm qua đã sừng sững đứng trên đỉnh núi Dạm. Trải qua bao mưa nắng thăng trầm và cả những cuộc chiến tàn khốc, những hoa văn tinh xảo của cột đá vẫn nguyên vẹn xứng đáng là một kỳ quan vùng Kinh Bắc xưa. Theo các nhà nghiên cứu, cột đá chùa Dạm được tạc vào thế kỷ 11 có tên chữ là Lãm Sơn Tự. Cây cột đá giờ không còn nguyên vẹn như trước nhưng vẫn mang một giá trị nghệ thuật đặc sắc của điêu khắc thời Lý, một nền điêu khắc đặc sắc bậc nhất trong lịch sử nghệ thuật Việt Nam. Cột đá được đặt trên một khu đất rộng ngoài khuôn viên nhà chùa, một mặt tựa lưng vào núi Đại Lãm, một mặt hướng về phía đông bao quát được cả một khoảng không rộng lớn. Phía dưới có hình trụ tròn chạm nối đôi rồng uốn lượn, đầu vươn cao trầu về viên ngọc tỏa sáng, thân quấn quanh cột, đuôi ngoắc vào nhau. Như ước lượng của các nhà nghiên cứu, cột rồng đá ngự trên núi Dạm nặng trên 5-10 tấn. Khối hộp vuông phía dưới cột có tiết diện 1,4 m và 1,6 m.
Phần tròn phía trên thu nhỏ hơn một chút và có đường kính gần 1,3 mét. Chất liệu cột trụ đỡ được làm từ chất liệu đá sa thạch, một loại vật liệu chỉ phổ biến trong điêu khắc trăm. Điều đặc biệt là đôi rồng này được khắc tạc nổi bật giữa các hoa văn phụ hình hoa dây móc được chạm trổ một cách tinh xảo. Có lẽ vì thế mà khi chiêm ngưỡng công trình điêu khắc này, không ít người đã cảm nhận được sự kỳ bí và linh thiêng của nó. Lãm Sơn tự mang trong mình chất hoành tráng và sự bí ẩn đến lạ lùng. Do không còn nguyên bản nên cây cột đá linh thiêng này còn là điều bí ẩn, hấp dẫn khiến rất nhiều nhà nghiên cứu lịch sử cố gắng làm sáng tỏ về ý nghĩa thực sự của nó. Có rất nhiều giả thuyết được các nhà khảo cổ học, nhà nghiên cứu đưa ra khi tìm hiểu về cây cột đá này. Có giả thuyết cho rằng cột đá chùa Dạm là một cột cờ, cũng có giả thuyết cho đó là cột đỡ của ngôi chùa một cột xưa kia. Căn cứ là hình dạng, cấu trúc tương đồng, có giả thuyết lại cho rằng cột đá chùa Dạm là chiếc linga. Nếu dựa vào chi tiết những rãnh rầm, lỗ đá còn nguyên vẹn ở phần trên cùng của cây cột, nhiều người cho đó hẳn phải là lỗ kỹ thuật và trụ đá chắc là phần trụ đỡ cho một kiến trúc là tòa sen hay một ngôi chùa nhỏ ở phía trên. Ngay cả đôi rồng chạm trên đá cũng là đề tài tranh luận sôi nổi của nhiều người. Phần lớn cho rằng đấy là đôi rồng quyền uy đang chầu ngọc, nhưng có người lại căn cứ vào những chiếc vảy rồng được chạm ngược trên thân một con rồng để nói đôi rồng là biểu tượng của sự sinh sôi nảy nở và hình tròn trên đó là quả trứng. Cũng có rất nhiều giả thuyết nhận định cột đá mang đậm dấu ấn của thợ thủ công người Chăm. Trong khi đó, cũng có ý kiến cho rằng thợ đá của người Việt cũng có tay nghề điêu luyện và cũng có thể họ chính là tác giả của cột đá này. Những tranh luận, giả thuyết sẽ vẫn còn tiếp tục và cần một lời giải đáp thực thụ cho câu chuyện về cột đá chùa Dạm. Chùa Dạm còn có nhiều tên khác nhau như là Đại Lám, Cảnh Long Đồng Khánh Tử, chùa Tấm Cám. Gọi là chùa Tấm Cám vì chùa được khởi dựng để làm nơi tu hành của Nguyên Phi Ý Lan, cũng là nơi khởi nguồn truyện cổ tích Tấm Cám. Trên núi hiện còn một cái giếng có tên gọi là Bống. Hiện tại, nền thứ 3 và 4 của ngôi chùa vẫn còn dấu tích chùa và đền thờ bà Tấm, Nguyên Phi Ý Lan. Bên cạnh căn cứ lịch sử và lý giải nguồn gốc của cột đá chùa Dạm, vẫn còn rất nhiều câu hỏi đang bị bỏ ngỏ và cần được giải đáp. Nhưng một điều chắc chắn rằng với những giá trị lịch sử của cột đá chùa Dạm, một kiệt tác mà cha ông đã để lại cho chúng ta, cột đá chùa Dạm xứng đáng được công nhận là bảo vật quốc gia.